Chào mừng quý nhà đầu tư đang quay trở lại chương trình Mastock Live, chương trình do công ty cổ phần chứng khoán Miracset Việt Nam thực hiện. Và hôm nay Phan Trắng rất vinh dự được đồng hành cùng với quý nhà đầu tư trong phiên giao dịch sáng thứ hai cuối cùng của năm dương lịch 2025. Và hôm nay trước khi vào chương trình thì mời quý nhà đầu tư cùng theo dõi video điểm tin thị trường tuần qua. Với chủ đề tìm vùng cân bằng sau thông tin Vingroup thì hôm nay chúng ta sẽ cùng lắng nghe và trao đổi với chuyên gia chị Trần Thị Ngọc Hòa là chuyên viên phân tích cấp cao của công ty cổ phần chứng khoán Miracset Việt Nam. Xin chào chị Hòa. Xin chào Trắng, xin chào quý nhà đầu tư. Vâng, thì tuần qua thị trường tài chính toàn cầu đang trong kỳ nghỉ lễ thì chúng ta tuần này sẽ tập trung chủ yếu vào thị trường chứng khoán Việt Nam. Thì tuần qua thị trường chứng khoán Việt Nam đang có một diễn biến hết sức là đặc biệt khi mà thị trường chung bị tác động rất mạnh bởi nhóm cổ phiếu Vingroup, và đặc biệt nhất là vào phiên thứ năm và thứ sáu. Khi vào thứ năm thì nhóm cổ phiếu Vingroup đồng loạt bị bán mạnh vào ATC, và điều này khiến cho thị trường chung có lúc giảm hơn 60 điểm. Nhưng mà ngay lập tức vào thứ sáu thì thị trường đã có một cái lực cầu rất tốt vào phiên sáng và làm cho thị trường cân bằng và đóng phiên trên mức 1.700 điểm. Thì điều này là một cái diễn biến mà tương đối đặc biệt, cũng như là diễn biến đại diện cho VN Index trong vòng vài tháng trở lại đây. Và nó không còn đại diện cho thị trường chung mà lại đại diện của chỉ số cho một vài nhóm cổ phiếu. Thì không biết rằng là chị Hòa có đánh giá như thế nào về diễn biến này chị? Cảm ơn câu hỏi của Trắng. Thì đúng là diễn biến giá cổ phiếu của nhóm Vingroup là tâm điểm của thị trường trong tuần vừa qua. Và tin tức đáng chú ý là vào ngày 25 tháng 12 thì tập đoàn Vingroup đã cho biết là đã xin rút đăng ký đầu tư dự án đường sắt tốc độ cao Bắc Nam. Trước hết thì chúng ta cùng nhìn lại đà tăng giá cổ phiếu của nhóm Vingroup. Thì tính từ đầu năm thì mức tăng mạnh mẽ của nhóm Vingroup đã đóng góp tăng hơn 300 điểm trong tổng số tăng là 463 điểm của VN Index, tương đương với đóng góp 66% tổng mức tăng của VN Index. Trong đó thì Vingroup tăng gần 8 lần và Vinhome thì tăng gần 3 lần, VRE thì tăng gần gấp đôi so với mức đầu năm, trong khi toàn thị trường VN Index chỉ tăng gần khoảng 37%. Thì với cái đà tăng mạnh của nhóm cổ phiếu này như vậy thì động thái bán mạnh của nhóm cổ phiếu này vào phiên thứ năm trước cái thông tin là đón nhận bất ngờ của thị trường, thì Hòa cho rằng đây là một cái động thái chốt lời bình thường khi mà nhóm cổ phiếu này đã có đà tăng rất là mạnh từ trước đó. Và xét theo phản ứng của nhóm nhà đầu tư thì chúng ta thấy rằng là trong phiên thứ 6 thì khối ngoại đã bán ròng mạnh nhóm cổ phiếu Vingroup, trong đó là giá trị bán ròng là khoảng 1.000 tỷ đồng, và bù đắp lại thì đối với lực cầu trong nước thì trong đó thì giá trị mua ròng của nhóm nhà đầu tư trong nước là 630 tỷ đồng đối với nhóm cổ phiếu Vingroup, và tổ chức cũng mua ròng hơn 370 tỷ đồng của nhóm Vingroup. Thì chúng ta cùng đi vào phân tích về thông tin của Vingroup. Thì chúng ta thấy rằng là theo thông báo thì Vingroup cho biết là tập đoàn
đã gửi công văn để đề nghị rút đăng ký đầu tư dự án đường sắt tốc độ cao Bắc Nam đã trình chính phủ vào tháng 5 năm 2025. Trong đó thì Vingroup muốn tập trung tối đa nguồn lực để đầu tư cũng như là phát triển những cái dự án hạ tầng chiến lược khác như là dự án khu đô thị thể thao Olympic tại Hà Nội, cũng như là những cái dự án như là tuyến đường sắt tốc độ cao Bến Thành - Cần Giờ và tuyến đường sắt tốc độ cao Hà Nội - Quảng Ninh. Song song đó thì tập đoàn cũng đang triển khai các dự án về công nghiệp và năng lượng quy mô lớn như là dự án nhà máy sản xuất thép Vinmetal, hai dự án nhà máy điện gió tại Kỳ Anh, cũng như là nhà máy nhiệt điện LNG Hải Phòng và siêu đô thị biển Cần Giờ. Thì đó là những cái thông tin tóm tắt về diễn biến giá cổ phiếu cũng như là những cái thông tin quan trọng của các dự án của Vingroup. Thì bên cạnh những cái thông tin về nhóm cổ phiếu Vingroup thì chúng ta quan sát những cái nhóm ngành khác diễn biến trong tuần vừa qua. Chúng ta thấy rằng là trong tuần vừa qua thì những cái diễn biến của cái nhóm ngành khác vẫn có sự tích cực nhất định đối với những cái nhóm ngành cũng như là cổ phiếu có câu chuyện riêng. Về trong đó thì nhóm ngành ngân hàng, tiện ích, xây dựng cơ bản và bán lẻ có những cũng đóng góp tích cực cho thị trường trong tuần vừa qua. Với một số các thông tin nổi bật như là đối với cổ phiếu ngân hàng STB thì với thông tin là ông Nguyễn Đức Thụy đã từ chức chủ tịch Ngân hàng Thương mại Lộc Phát để chuyển sang giữ chức quyền tổng giám đốc tại Sacombank là STB từ ngày 23 tháng 12. Và còn riêng là đối với nhóm cổ phiếu ngành năng lượng thì diễn biến trong tuần qua vẫn có những cái diễn biến tích cực đối với Power hoặc là gas. Thì chúng ta thấy rằng là đối với ngành này thì có câu chuyện là về dự án nhà máy điện Nhân Trạch 3 và Nhân Trạch 4. Và đây là dự án điện khí LNG đầu tiên của quy hoạch điện 8. Cũng như là ngành này cũng sẽ kỳ vọng là sẽ tích cực với nhu cầu điện dự báo là sẽ được tăng mạnh kể từ năm 2026 khi mà kinh tế của Việt Nam bước vào giai đoạn tăng tốc hơn. Và còn riêng là đối với nhóm ngành bán lẻ thì nổi bật là có một cổ phiếu MWG thì với cái kỳ vọng là ngành bán lẻ sẽ tiếp tục hồi phục cũng như là cái kế hoạch IPO của Điện Máy Xanh trong năm 2026. Cảm ơn phần trả lời rất là chi tiết của chị Hòa về thông tin thị trường cũng như là nhóm cổ phiếu Vingroup. Nhưng mà Trắng tin rằng thì cái diễn biến của thị trường đang rất là biến động và Trắng và cả quý nhà đầu tư cũng đang rất là muốn nghe những chia sẻ của chị Hòa về động lực của thị trường trong tuần này. Tại vì tuần này chúng ta chỉ có 3 ngày giao dịch và bắt đầu kỳ nghỉ lễ thì không biết là chị có đánh giá như thế nào về diễn biến của thị trường trong tuần này? Cảm ơn câu hỏi của Trắng. Thì Hòa nghĩ rằng đây là câu hỏi cũng là câu hỏi mà nhiều quý nhà đầu tư rất là quan tâm. Và như là Hòa cũng có đề cập ở những phần trước, ở những tuần trước thì quan trọng nhất trong ngắn hạn vẫn là dòng tiền và thanh khoản của thị trường trong tuần vừa qua thì đạt mức giá trị giao dịch bình quân là khoảng hơn 22.000 tỷ đồng một ngày và cải thiện 30% so với tuần trước đó. Đặc biệt là thanh khoản đã bùng nổ mạnh mẽ vào phiên thứ 5 và thứ 6 với giá trị giao dịch đạt lần lượt là 25 và 32.000 tỷ đồng. Và theo Hòa và team phân tích thì thanh khoản của thị trường thông thường là nếu mà đạt tầm khoảng 30.000 tỷ đồng một ngày thì thị trường có thể là sẽ hình thành được momentum để tăng tốc hơn nữa. Còn nếu như mà dòng tiền yếu thì đâu đó nhà đầu tư vẫn chờ đợi một số cái yếu tố để rõ ràng hơn để tham gia vào thị trường. Thì trong tuần này thì yếu tố nghỉ lễ sẽ là một yếu tố chúng ta cần quan sát khi mà nghỉ lễ thì có thể sẽ là khiến cho thị trường trầm lắng hơn. Còn xét về điểm số thì ở ngưỡng là VN-Index 1.800 điểm và mức định giá PE của thị trường là 17 lần thì sẽ tiếp tục là hai ngưỡng tâm lý quan trọng khi mà thị trường đã chưa vượt qua được cái ngưỡng này trong ngắn hạn. Thì quan sát tính từ giữa tháng 10 đến nay thì VN-Index đã test quanh vùng 1.800 điểm khoảng 3 lần và từ đó thì hình thành cái mốc cản tâm lý. Do đó thì trong thời gian sắp tới các động lực tăng trưởng sắp tới thì để cho thị trường tăng điểm thì có thể đến từ là triển vọng kinh tế sẽ tiếp tục được kỳ vọng là tiếp tục tích cực cũng như là kết quả kinh doanh của doanh nghiệp với các động lực là đến từ động lực đầu tư công, kinh tế tư nhân và tiêu dùng. Vâng, cảm ơn chị Hòa về những chia sẻ rất là đầy đủ về cái chiến lược cũng như là diễn biến của thị trường trong tuần tới. Và em có nghe chị chia sẻ rất là nhiều động lực, có thể là kinh tế tư nhân cũng như là đầu tư công hay là kết quả kinh doanh quý 1.
và quý tư. Thì không biết rằng là theo chị thì em muốn nói sâu một xíu về đầu tư công. Tại vì trong điểm tin sáng hôm nay thì chúng ta thấy có rất là nhiều dự án đầu tư công sắp tới. Và đặc biệt nhất thì ở Hồ Chí Minh trong 2026 thì chúng ta sẽ có một số cái như là xây dựng vành đai 4 trong giữa 2026, cũng như là xây những tuyến đường kết nối hạ tầng rất là tốt. Thì không biết rằng là chị Hòa có đánh giá như thế nào về đầu tư công? Tại vì có lẽ là chúng ta nói rất là nhiều về đầu tư công trong những số gần đây, cũng như là thị trường cũng đã nói rất nhiều trong năm 2025. Nhưng mà bên cạnh đó thì nó nói nhiều, kỳ vọng cũng nhiều, nhưng mà rõ ràng thì đầu tư công của chúng ta trong nhiều năm trở lại đây đều chưa giải ngân được 100%. Thì xin mời đánh giá của chị. Cảm ơn câu hỏi rất là hay của Trắng. Thì chúng ta thấy rằng là với cái mục tiêu tăng trưởng GDP là 10% trong năm 2026 thì vai trò của đầu tư công là rất là quan trọng. Thì chúng ta biết rằng là nếu mà việc giải ngân đầu tư công hiệu quả thì sẽ giúp cải thiện hạ tầng cũng như là giảm chi phí logistics và nâng cao năng lực sản xuất. Và từ đó cái việc mà hoàn thiện cơ sở hạ tầng dần dần thì sẽ là cơ sở cho việc thu hút FDI trong dài hạn. Thì chúng ta thấy rằng là nhìn vào biểu đồ cơ cấu vốn đầu tư xã hội thì đầu tư công giữ một vai trò động lực rất là quan trọng khi mà các khi mà các nguồn đầu tư khác nó có phần chậm lại. Thì tuy nhiên thì khi mà thực tế chúng ta thấy rằng là tiến độ giải ngân đầu tư công đang chậm hơn so với kế hoạch, thì tính đến ngày 18 tháng 12 năm nay thì chỉ mới giải ngân khoảng 603,6 nghìn tỷ đồng và hoàn thành khoảng 66% kế hoạch của Thủ tướng Chính phủ giao. Và đây là một con số cũng hơi thấp và chậm hơn so với kế hoạch. Và đối với cái kế hoạch trong năm 2026 thì kế hoạch hiện tại là chi hơn 1,1 triệu tỷ đồng ngân sách cho đầu tư phát triển trong năm 2026. Trong khi đó thì Việt Nam chúng ta đang nỗ lực để phấn đấu vào năm 2030 sẽ trở thành nước có thu nhập trung bình, và năm 2045 thì chúng ta sẽ trở thành nước phát triển và thu nhập cao. Cho nên là và chúng ta thấy rằng là theo con số tính toán của Hòa có đọc là về theo con số tính toán của tiến sĩ Đỗ Thiên Anh Tuấn thì chúng ta thấy rằng là nếu để cho Việt Nam đầu tư để cho GDP tăng trưởng trong năm 2026 là 10% thì đâu đó Việt Nam cần khoảng 1,65 triệu tỷ đồng vốn đầu tư công. Do vậy là nếu như mà chúng ta thấy rằng là nếu như mà lấy con số là 1,65 triệu tỷ đồng thì chúng ta thấy rằng nó vẫn thấp. Nếu mà nó thấp hơn con số này thì cho thấy rằng là động lực đầu tư công vẫn là động lực chính. Tuy nhiên là nó chưa đủ. Cho nên Việt Nam cần phải thúc đẩy mạnh mẽ hơn nữa cái sự tham gia của nền kinh tế tư nhân vào các dự án hạ tầng. Do vậy những cái dự án hạ tầng lớn quan trọng trong thời gian vừa qua, đặc biệt là vào ngày 19 tháng 12 thì chúng ta có một cái thông tin quan trọng, đó là khởi công và khánh thành 243 dự án hạ tầng. Và cũng như là Trắng có đề cập là trong tuần vừa qua tâm điểm chú ý vẫn là một số cái dự án đầu tư công mà trong bản tin Mastalk có đề cập. Thì tóm lại thì trong giai đoạn 2026-2030 thì Việt Nam chúng ta sẽ đón nhận nhiều công trình trọng điểm và sẽ là một cái giai đoạn bứt tốc cho cái việc đầu tư hạ tầng để tạo động lực tăng trưởng chính cho kinh tế trong thời gian sắp tới. Vâng, cảm ơn phần chia sẻ rất là đầy đủ của chị Hòa về đầu tư công, không những cho 2026 mà cho cả một cái tầm nhìn là 2026 và 2030. Bên cạnh đó thì Trắng cũng update thêm cho quý nhà đầu tư là gần đây chúng ta đã có một cái nghị quyết 254 về gỡ khó khăn trong thi hành luật đất đai. Thì trong đó nó tập trung phát triển về dự án hạ tầng cũng như là hỗ trợ đẩy nhanh cái quá trình giải phóng mặt bằng cho những dự án lớn, đặc biệt nhất là có một cái cơ chế cho những dự án BT. Thì điều này chúng ta có thể hoàn toàn kỳ vọng rằng đầu tư công có thể khoác lên mình một chiếc áo mới trong giai đoạn tới. Vâng, tiếp theo sẽ là phần trả lời câu hỏi đến từ khán giả. Và trước đó thì mời quý nhà đầu tư cùng theo dõi những sản phẩm chính do công ty cổ phần chứng khoán Mirae Asset Việt Nam cung cấp.
Trắng vừa nhận được một cái câu hỏi rất là hay của quý nhà đầu tư của chị Hòa, là trước đó thì vào thứ Sáu chúng ta thấy là sau khi cổ phiếu Vingroup giảm mạnh thì đâu đó có một cổ phiếu đã tăng rất là tốt, đó là cổ phiếu Hòa Phát. Thì câu hỏi mà nhà đầu tư đặt cho chị Hòa là chị đánh giá thế nào về triển vọng của HBG trong bối cảnh Việt Nam đẩy mạnh đầu tư công? Cảm ơn câu hỏi và sự quan tâm của nhà đầu tư. Thì Hòa xin phép được chia sẻ một số cái điểm về tập đoàn Hòa Phát, còn là mã cổ phiếu HBG ha. Thì chúng ta thấy rằng là HBG là một công ty đầu ngành trong ngành thép, với thị phần của thép cán nóng là khoảng 57% và thép xây dựng là hơn 40%. Thì điều này sẽ giúp cho Hòa Phát có những cái lợi thế cũng như là cơ hội lớn khi mà nhu cầu thép kỳ vọng là sẽ tăng mạnh trong thời gian tới, trong cái bối cảnh là đẩy mạnh giải ngân đầu tư công cũng như là các dự án hạ tầng, và cũng như là đối với nguồn cung của nhà ở dự kiến là sẽ cải thiện hơn nữa trong thời gian tới. Còn xét về công suất của Hòa Phát thì chúng ta thấy rằng là với cái việc mà đẩy mạnh sản xuất của tổ hợp thép Dung Quất 2 với công suất là 5,6 triệu tấn một năm, và đặc biệt là sản phẩm chính của dự án này là tập trung vào HRC chất lượng cao, tức là thép cuộn cán nóng chất lượng cao, thì cái loại sản phẩm này nó phục vụ cho công nghiệp ô tô nè, gia dụng, và đặc biệt là sản xuất ra những thép ray chuyên dụng cho đường sắt tốc độ cao. Thì đây là một cái yếu tố rất tích cực trong thời gian tới để đáp ứng cái nhu cầu về sắt thép đẩy mạnh trong thời gian tới. Và thêm vào đó là xét về mặt giá thép đi, thì chúng ta thấy rằng là việc mà áp thuế chống bán phá giá đối với sản phẩm thép cuộn cán nóng nhập khẩu vào Việt Nam thì kỳ vọng điều này sẽ giúp góp phần ổn định giá cả hơn. Điểm đáng đặc biệt chú ý của Hòa Phát, chúng ta thấy rằng là Hòa Phát đối với cái dự án mà Hòa Phát Dung Quất 2 thì Hòa Phát đã tập trung đầu tư cao hơn về cái tiêu chuẩn môi trường. Thì điều này nó sẽ giúp cho việc đặc biệt là việc giảm phát khí thải CO2 cũng như là giảm tiêu hao năng lượng. Thì điều này nó sẽ giúp giảm chi phí vận hành nè, cũng như là đáp ứng những cái yêu cầu xuất khẩu của các thị trường khó tính, cũng như là sẽ tạo lợi thế cạnh tranh cho Hòa Phát. Và đặc biệt là trong đầu tư thì sẽ thu hút những cái nhà đầu tư mà quan tâm tới theo trường phái đầu tư là ESG, tức là môi trường, xã hội và quản trị. Thì đó là những cái thông tin tích cực của Hòa Phát trong thời gian tới mà theo Hòa đánh giá là như vậy. Vâng, cảm ơn chị Hòa. Cảm ơn phần chia sẻ rất là tâm huyết của chị Hòa trong buổi sáng ngày hôm nay. Thì nếu quý nhà đầu tư còn những thắc mắc nào cần chúng tôi chia sẻ thì quý nhà đầu tư hãy để lại bình luận. Chuyên viên của Mirasset sẽ liên hệ trực tiếp để giải đáp cho quý nhà đầu tư. Cảm ơn phần chia sẻ rất là tâm huyết của chị Hòa trong buổi sáng ngày hôm nay. Thì Trắng xin được phép tóm tắt lại một số nội dung chính trong cái buổi thảo luận của chúng ta. Thì đầu tiên là thị trường VN-Index đang có một cái diễn biến rất đáng chú ý xoay quanh một nhóm cổ phiếu lớn là Vingroup, và từ đó đang có những biến động rất là khó lường. Nhưng mà bên cạnh đó thì khi mà thị trường giảm điểm thì đã ngay lập tức có những lực cầu và giúp cho thị trường nhanh chóng cân bằng, và điều đó cũng chứng minh rằng tâm lý của nhà đầu tư vẫn còn đang rất tốt và chưa rơi vào trạng thái hoảng loạn. Và bên cạnh đó thì trong ngắn hạn thì thị trường tiếp tục gặp áp lực, nhưng mà vẫn kỳ vọng rằng sẽ nhanh chóng cân bằng, và từ đó thì dòng tiền có thể lan tỏa sang nhiều nhóm ngành hơn thay vì chỉ tập trung vào một vài cổ phiếu lớn. Và trong trung và dài hạn thì chúng ta đang có một cái kỳ vọng rất lớn về đầu tư công cũng như là kết quả kinh doanh hay là tăng trưởng kinh tế. Và bên cạnh đó thì Trắng cũng update thêm về một cái nghị quyết mới về giảm sự khó khăn trong luật đất đai. Thì điều này chúng ta hoàn toàn có thể kỳ vọng rằng tăng trưởng kinh tế của Việt Nam trong giai đoạn tới hoàn toàn có thể đạt được 10%. Và cuối cùng là trong ngắn hạn thì tuần này VN-Index sẽ được kỳ vọng là thanh khoản có thể cải thiện nhẹ quanh mức 20 đến 25 nghìn tỷ để tập trung phát triển, và cũng có như là có nhiều cơ hội đầu tư hơn cho quý nhà đầu tư. Và mốc 1.800 điểm cũng như là PE 17 sẽ là hai mốc tâm lý mà quý nhà đầu tư cần phải quan tâm. Và chương trình Mastock Live do công ty cổ phần chứng khoán Mirasset Việt Nam thực hiện đến đây xin được phép khép lại. Và cảm ơn quý nhà đầu tư đã theo dõi. Và nhân ngày cuối năm thì Trắng xin được phép đại diện cho Mirasset cũng như là ekip chương trình xin được gửi lời chúc sức khỏe và chúc quý nhà đầu tư có năm 2026 đầu tư thành công rực rỡ. Trắng và chị Hòa xin chào và hẹn gặp lại.